Ngay khi nhát búa của thằng con trai đập vào đầu, chị đã thấy hối hận. Thế nhưng lúc này, đầu óc chị đã không còn tỉnh táo để có thể trò chuyện với thằng con được nữa. Ngay sau đó, những cú đập khác được nó nện liên tiếp vào cơ thể chị. Những vệt máu kéo dài qua mắt, như đưa cơ thể chị chạy ngược trong thời gian khi mà hai vợ chồng hạnh phúc biết tin mình có con trai. Sau 9 tháng 10 ngày, với nhiều mệt mỏi và đau đớn, vợ chồng chị hạnh phúc đón con chào đời. Đó là một cậu bé kháu khỉnh, được mọi người xung quanh cưng nựng vô cùng. Vợ chồng chị cật lực lao đầu vào kiếm tiền, mong mang đến cho con một tương lai tốt đẹp. Thế nhưng, dường như chị càng ôm nhiều công việc, đứa con lại càng xa vòng tay của chị. Dẫu vậy, chị cũng không suy nghĩ nhiều, vì thấy con ở trong phòng, chị lại nghĩ nó đang học hành. Chỉ đến khi kết quả học tập của nó không được như chị mong muốn, chị mới để ý mà mắng nó, mà đánh đập. 1 giờ sáng nay, chị lo lắng cho tương lai của nó nên quyết định vào phòng gọi con dậy học bài. Vì chị biết chỉ có học tập, cuộc đời mới tốt lên được. Thế mà nó lại dỗi hờn mà đạp xe bỏ ra ngoài. Đứa trẻ ngày nào còn bé xíu xiu, nói gì nghe nấy trong vòng tay chị, nay đã biết dỗi, biết cãi lại rồi. Chị chán nản ngồi dưới phòng, quyết định thi gan cùng nó. Một lúc sau, nó cũng trở lại. Thấy khuôn mặt cau có của chị, nó quyết định ra khu vực chậu hoa trước cửa nhà, lấy một chiếc gậy gỗ và đánh con chó của gia đình. Thế vậy, chị quát con một trận, rồi mở tủ giày ở gần cửa, lấy một chiếc búa sắt, đánh một phát vào đầu gối của con trai. Nó vội vàng bỏ chạy lên tầng 2. Giữa cơn điên tiết, chị liền cầm búa đuổi theo. Khi đến phòng khách, chị và con giằng co nhau. Sau một hồi, nó giật được cây búa và đẩy chị ngã ngửa ra đệm, rồi dùng búa đập nhiều phát vào đầu. Tiếng chuông làm chị giật mình tỉnh dậy. Chị thấy mình đang ở phòng khách. Chị vội vàng kiểm tra lại cơ thể, thấy mình vẫn còn nguyên vẹn. Chị hốt hoảng nhìn đồng hồ, lúc này là hơn 1 giờ sáng. Vậy là con chị chuẩn bị đạp xe về. Bạn nghĩ chị ấy nên có cách ứng xử nào với con mình? A. Tức giận như trước, nhưng chuẩn bị các cách để né đòn của con. B. Mỉm cười với nó. A. Do chưa nguôi được cơn giận với con trai, ngay khi đứa trẻ xuất hiện, chị lập tức cầm búa đập mạnh vào chân nó, rồi bồi thêm một phát vào tay. Sau đó, nó chạy lên lầu. Chị ngay lập tức đuổi theo. Chị nhất quyết lần này phải cho nó một trận lên bờ xuống ruộng. Chị tin đó là cách duy nhất để con chị sửa đổi tính tình mà nghe lời cha mẹ hơn. Và đó là lý do mà các vị thần đã ban tặng cho chị thêm một cơ hội để được quay lại trừng trị nó. Lần này, chị sẽ thận trọng hơn để không phải giằng co với nó và bảo vệ được tính mạng của bản thân. Thế nhưng, ngay khi chị suy tính, thằng bé đã quay lại, thụi cái gậy vào người chị, làm chị giật mình. Sau đó, nó giật lấy cái búa, táng liên tiếp vào cơ thể chị. Chị quằn quại trong đau đớn, rồi nhắm mắt lại, đợi chờ vòng lặp mới. Nhưng chị không ngờ, quyết định này đã đẩy chị xuống địa ngục, khiến bản thân ngày nào cũng phải lặp lại cảnh hai mẹ con làm hại nhau, hứng chọn những tổn thương của cơ thể mà không thể thay đổi kết quả, dù là có hối hận hay sửa đổi hành vi. B. Khi chị đang lúng túng tìm cách đối mặt với con thì nó trở về, khuôn mặt chán nản. Chị nở một nụ cười rồi khuyên nó lên tầng ngủ tiếp, khi khác học sau. Thế nhưng nó vẫn hậm hực ra ngoài đập con chó. Chị bực mình khi thấy bản thân đã nhân nhượng, nhưng nó vẫn ương ngạnh. Tuy vậy, chị vẫn chỉ quyết định quát nó một câu. Sau khi thấy nó về phòng, chị thở dài, quyết định về phòng nghỉ ngơi, đợi mai sẽ tìm cách xử lý thằng con sau. Tuy nhiên khi vừa bước lên tầng, chị hãi hùng khi thấy nó lao tới, đẩy chị ngã xuống cầu thang. Nhưng lần này, chị thấy sự trống rỗng, không còn oán trách gì thằng bé. Bỗng nhiên, mọi thứ như đứng im. Chị thấy sự bất lực của bản thân, thấy sự đau khổ của con, thấy sự xa cách tình cảm giữa hai người, thấy sự tích tụ của những điều chán ghét. Họ đã tích tụ quá nhiều nỗi buồn và sự căm ghét, nên dù có được lặp lại vài giờ, mọi thứ cũng không thể thay đổi. Đây có lẽ phải là một hành trình chữa lành kéo dài cho cả hai để có thể bình tâm lại giữa dòng đời này. Và chị thấy cây búa trên tay con trai biến thành một vòng hoa. Thằng bé cũng trở nên bé bỏng, nhỏ xinh ở cái tuổi lên 3, lên 4. Chị bế con lên, dắt nhau bước đi trên con đường ánh sáng tới một nơi tốt đẹp hơn.